Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Nghiệp tái sinh. Tập 3. Không có linh hồn tái sinh bằng cách nào? Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhìn lại 3 quan điểm lớn về đời sau. Quan điểm cho rằng chết là chấm dứt tất cả. Quan điểm tin vào linh hồn bất tử. Và cách nhìn của Phật giáo về tái sinh. Chúng ta đã thấy rằng Phật giáo không đứng về hai cực đoan quen thuộc ấy, mà đưa ra một cách tiếp cận khác, dựa trên sự vận hành của nhân và duyên. Từ đó, một câu hỏi then chốt được đặt ra. Nếu không có linh hồn bất biến, thì tái sinh được hiểu như thế nào? Khi nói đến tái sinh, điều khiến nhiều người bối rối nhất không phải là ý niệm về đời sau, mà là một mâu thuẫn dường như không thể giải quyết. Phật giáo khẳng định không có một cái tôi bất biến, không có linh hồn thường hằng. Nhưng đồng thời, Phật giáo lại nói đến tái sinh. Vậy nếu không có tôi, thì ai là người tái sinh? Và nếu không có linh hồn, thì điều gì được tiếp nối? Chính tại điểm này, rất nhiều người cho rằng Phật giáo từ mâu thuẫn. Nhưng thực ra, mâu thuẫn ấy chỉ xuất hiện khi ta vẫn còn đứng trong cách tư duy quen thuộc. Tư duy rằng, mọi sự tiếp nối đều phải dựa trên một thực thể cố định. Phật giáo không bắt đầu từ tiền đề đó. Trước hết, cần hiểu rõ thế nào là vô ngã. Trong Phật giáo, vô ngã không có nghĩa là không có gì tồn tại, cũng không có nghĩa là con người, là hư vô. Vô ngã có nghĩa là trong cái mà ta gọi là con người, không có một bản thể thường hằng, không có một chủ thể độc lập, không có một cái tôi tồn tại từ nó và không thay đổi. Điều mà ta quen gọi là tôi, thực chất chỉ là một sự kết hợp của nhiều yếu tố khác nhau. Thân thể vật chất, cảm giác, nhận thức, các phản ứng tâm lý và ý thức. Những yếu tố này luôn sinh diệt, luôn biến đổi, không có yếu tố nào tồn tại nguyên vẹn từ đầu đến cuối. Nhưng vì chúng vận hành liên tục, nên ta lầm tưởng rằng có một cái tôi đứng phía sau điều khiển tất cả. Chính sự lầm tưởng này khiến ta nghĩ rằng nếu có tái sinh, thì phải có một cái tôi nào đó đi từ đời này sang đời khác. Nhưng Phật giáo cho rằng đó là một cách đặt vấn đề sai ngay từ đầu. Tái sinh không phải là sự di chuyển của một thực thể, mà là sự tiếp nối của một tiến trình. Hãy nhìn lại đời sống hiện tại của chính chúng ta. Ta thường nói, tôi của 10 năm trước và tôi của hôm nay. Nhưng nếu quan sát kỹ, thân thể đã thay đổi, suy nghĩ đã thay đổi, tính cách cũng đã thay đổi. Không có yếu tố nào còn nguyên vẹn như trước. Vậy cái gì khiến ta vẫn gọi đó là cùng một con người? Đó không phải vì có một bản ngã bất biến, mà vì có sự liên tục nhân quả giữa các trạng thái thân và tâm. Phật giáo mở rộng cách nhìn này vượt ra ngoài giới hạn của một đời sống. Cái gọi là tái sinh cũng vận hành theo nguyên lý tương tự. Không có một cái tôi nguyên vẹn bước sang đời khác. Chỉ có sự nối tiếp của các điều kiện, trong đó trạng thái sau sinh khởi dựa trên trạng thái trước. Chính vì vậy, Phật giáo không chấp nhận hai cực đoan. Một cực đoan cho rằng chết là chấm dứt hoàn toàn, mọi thứ tan biến không để lại dấu vết. Cực đoan kia cho rằng có một linh hồn bất biến tồn tại vĩnh viễn. Phật giáo đi con đường trung đạo, nhìn đời sống như một dòng chảy nhân duyên, không có thực thể cố định, nhưng cũng không phải là hư vô. Khi thân xác này tan rã, các điều kiện vật chất không còn. Nhưng tiến trình tâm thức, vốn không phải là một vật thể, không vì thế mà tự động chấm dứt. Nó tiếp tục sinh khởi dựa trên những điều kiện khác. Sự sinh khởi ấy không cần đến một linh hồn mang theo, cũng không cần đến một đấng tối cao sắp đặt. Nó diễn ra theo quy luật nhân và duyên. Điều quan trọng cần nhấn mạnh là vô ngã không phủ nhận trách nhiệm. Ngược lại, chính vì không có một cái tôi cố định để trốn tránh, nên mọi hành động, mọi ý định đều để lại dấu ấn trong dòng tiếp nối ấy. Không có ai khác gánh thấy, cũng không có ai đứng ngoài hệ quả của chính mình. Nếu có một linh hồn bất biến, người ta có thể nghĩ rằng linh hồn ấy chỉ mượn thân xác để trải nghiệm, rồi rời đi. Nhưng khi không có linh hồn, khi chỉ có một tiến trình đang tiếp nối, thì toàn bộ đời sống hiện tại trở nên vô cùng quan trọng. Mọi suy nghĩ, mỗi lựa chọn đều đang góp phần định hình hướng đi của tiến trình ấy. Vì vậy, tái sinh trong Phật giáo không phải là một niềm tin để an ủi nỗi sợ chết.
Nó là một lời nhắc tỉnh táo rằng đời sống không kết thúc một cách đơn giản. Những gì ta đang nuôi dưỡng trong tâm sẽ không biến mất khi thân xác này chấm dứt. Nó tiếp tục vận hành, tiếp tục sinh quả trong những điều kiện khác. Đến đây, một câu hỏi khác bắt đầu hiện ra rõ ràng hơn. Nếu không có linh hồn, nếu chỉ có một tiến trình nhân duyên đang tiếp nối, thì điều gì quyết định hướng đi của tiến trình ấy? Vì sao có dòng tâm thức sinh vào hoàn cảnh an ổn và có dòng tâm thức sinh vào hoàn cảnh đầy khổ đau? Vì sao sự tiếp nối này không ngẫu nhiên? Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào câu hỏi: nếu không có linh hồn và không có cái tôi bất biến, thì điều gì thực sự tiếp nối từ đời này sang đời khác? Chúng ta sẽ làm rõ khái niệm dòng tâm thức, cách nó sinh và diệt trong từng khoảnh khắc, và vì sao Phật giáo dùng hình ảnh ngọn nến để giải thích sự tiếp nối ấy mà không rơi vào quan niệm linh hồn đi tái sinh. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.